Đây không đơn thuần là một chiếc máy lọc không khí, hay nói một cách chính xác hơn, chức năng lọc bụi trong không khí không phải mục đích chính của nó. Các bạn sẽ thấy ngay dòng chữ ở đây thôi. Plasma Cluster Ion Generator, máy tạo ion bằng chùm phân tử plasma. Tại sao người ta lại phải bỏ ra tới một vài triệu đồng để mua một chiếc máy tạo ion? Và bạn có thực sự cần thiết bị này trong xe hay không? Đó chính là nội dung chính của video giới thiệu đồ chơi lần này. Bạn sẽ vẫn gọi đây là một thiết bị lọc không khí và tôi tin rằng đại bộ phận thế giới ngoài kia cũng vậy. Tuy nhiên thì với tôi tính năng Ion Generator mới là tính năng mà các bạn có thể cảm nhận một cách rõ ràng hơn. Nguyên lý của nó cũng rất là đơn giản thôi, đó là bắn ra những cái chùm tia phân tử plasma để tạo ra các ion hydro dương và ion oxy âm. Các ion này được đẩy ra khỏi cửa ở đây và tiếp xúc với vi khuẩn, virus, các chất gây dị ứng vốn có nguồn gốc từ protein ở trong không khí và biến thành các gốc OH. Với tính chất oxy hóa mạnh, các gốc OH này sẽ hút hydro ra khỏi các chất kể trên, phá hủy cấu trúc của chúng, ức chế năng lực hoạt động và gốc OH lúc này sẽ biến trở thành nước rồi quay trở lại trong không khí. Với cơ cấu này thì máy tạo ion sẽ giúp các bạn loại bỏ những chất gây nấm mốc, gây mùi, vi khuẩn, virus ở trong xe. Và đây là một tính năng mà tôi đánh giá rằng các bạn sẽ cảm nhận được nó rõ ràng hơn so với tính năng lọc bụi. Tuy nhiên thì nói như vậy không có nghĩa là máy không có khả năng lọc bụi. Chúng ta hãy cùng nhìn vào cấu tạo của máy. Và đây là toàn bộ phần lõi bên trong của chiếc máy tạo ion đến từ Sharp. Tôi đã tháo ra, các bạn có thể thấy ở đây chúng ta sẽ có hai cái màng lọc PM10 vẫn đảm bảo khả năng lọc bụi ở mức cơ bản. Phần lõi máy chính các bạn sẽ thấy có một phần lõi rất to với motor, quạt hút ở đây và một thiết bị vô cùng quan trọng, đó là phần lõi tạo ion. Phần lõi tạo ion ở đây có khả năng hoạt động trong vòng 17,5 nghìn giờ, tức là các bạn có thể mở máy 8 tiếng mỗi ngày trong 6 năm liên tục thì máy mới bắt đầu báo đèn đỏ ở đây. Tuy nhiên, phần lõi này sẽ thực sự hết tuổi ở ngưỡng 19.000 giờ và lúc đó thì kể cả các bạn có bật máy cũng sẽ không chạy. Với chiếc máy tạo ion Sharp IGNX2E các bạn sẽ có tổng cộng là 4 mức hoạt động mà được điều chỉnh qua nút Power ở đây. Đầu tiên là mức low, các bạn sẽ có mức tạo ra 25.000 ion trong 1 cm khối. Sau đó đến mức mét, mức trung bình là một mức mà các bạn sẽ thường xuyên sử dụng nhất. Nó đạt được ngưỡng 50.000 ion trên 1 cm khối và bao phủ được một vùng 3,6 mét khối. Tương đương với có lẽ là hầu hết những chiếc xe hơi hiện đại ngày nay, không phải là những chiếc xe quá to lớn. Ở mức này thì các bạn sẽ có mức độ ồn phát ra từ motor của máy ở đây là khoảng 25 decibel, tương đương với mức người ta nói chuyện thì thầm nhỏ nhỏ từ xa và là một mức mà tôi cho rằng sẽ rất là dễ chấp nhận. Đồng thời thì với chiếc máy này các bạn cũng sẽ thấy ở trên phần vỏ hộp có một cái chứng nhận High Intensity Next, tức là đảm bảo có 50.000 ion trong 1 cm khối, đo từ 50 cm tính từ mặt sàn đổ lên. Mức turbo thì các bạn sẽ có công suất đầu ra lớn bằng 3,6 lần mức low và tiếng ồn cũng sẽ lớn hơn đáng kể. Và cuối cùng là mức Turbo Plus. Ở mức hoạt động này thiết bị có thể tạo ra đến 90.000 ion trên 1 cm khối. Đây là mức cao nhất ở một thiết bị tạo ion của nhà sản xuất Sharp. Và đây cũng là điểm nâng cấp rõ ràng nhất của series này so với các series máy trước đây của Sharp. Các bạn sẽ dùng sau khi chúng ta ăn đồ ăn trong xe hay tạo ra những cái mùi nặng, ví dụ như là mùi thuốc lá. Vừa rồi chúng ta đã bàn tới phần nguyên lý và công năng hoạt động của máy. Còn bây giờ tôi muốn bàn tới một chi tiết sâu xa hơn, đó là tính thực tế và thực dụng của một chiếc máy như này. Các bạn có thể thấy rằng trong khoảng 10 năm trở lại đây, ngành xe hơi họ luôn luôn thiết kế những cái nội thất với tính chất quan tâm tới cảm xúc của người dùng nhiều hơn. Tức là các bạn sẽ có một ngôi nhà thứ hai ở trong đấy. Và sẽ thật đáng tiếc là nếu chúng ta có thêm một cái máy gì đó mà nó xuất hiện như một chiếc đồ thừa. Và thật may mắn là chiếc máy lọc Sharp ở đây thì các bạn sẽ có một cái thiết kế mà tôi cho rằng nó sẽ rất phù hợp với nhiều chiếc xe hơi hiện đại. Đặc biệt là phần đáy máy các bạn sẽ có một cái đường kính vừa vừa để có thể đặt vào vừa những cái khay cốc ở phần bệ tì tay trung tâm. Ngoài ra thì với phần nguồn điện USB ở đây các bạn cũng có thể dễ dàng mang chiếc máy lọc này vào văn phòng, sử dụng nó giống như một cái thiết bị trang trí nhỏ nhỏ và giúp cho cái cuộc sống của các bạn ở văn phòng trở nên trong sạch hơn. Và cuối cùng là một số lưu ý về việc sử dụng máy tạo ion Sharp IGNX2, đó là các bạn sẽ buộc phải vệ sinh màng lọc PM10 và vệ sinh điện cực ở đây hàng tháng. Nó là một quá trình vô cùng đơn giản mà tôi tin rằng ai cũng có thể làm được trong vòng khoảng 1 phút. Về phần lắp đặt thì các bạn buộc phải đặt chiếc máy tạo ion này cách ổ chìa khóa tối thiểu là 30 cm để tránh quá trình nhiễu điện cực. Đồng thời thì quá trình tạo ion trong máy cũng có thể bị nhiễu bởi quá trình tiếp sóng khi mà các bạn đặt quá gần phần anten dính vào cửa kính phía sau. Ô tô giống như ngôi nhà thứ hai mà đôi khi người ta còn dành thời gian ở đây nhiều hơn ở ngôi nhà lớn.
Vì thế mà với chúng tôi, máy lọc không khí cho xe hơi là một thứ rất cần thiết để chúng ta có thể thực sự hưởng thụ loại hình phương tiện văn minh này. Đặc biệt trong tháng 11 này, Giáp giảm thêm 10% ngoài các chương trình khác của hãng và dàn cho các thành viên của GearUp tại cửa hàng chính hãng trên Lazada và Shopee. Các bạn có thể truy cập vào link phía dưới video này để lấy mã khuyến mãi. Nếu thấy video hữu ích, đừng quên dành tặng cho GearUp một like và một share. Hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.